Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh mặn khoai môn nha, bánh đúc mặn thập cẩm nè. Làm rất là nhanh luôn, mình không có cần phải chia bột, xào nhân riêng gì hết á. Nhanh gọn lẹ mà ăn ngon, dù để 2 ngày nó cũng không có cứng. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nha. Đầu tiên là mình cân ở đây 250g bột gạo. Còn bên này là 100g bột nếp, là gần 1 chén á. 600ml nước cốt dừa nha, nước cốt đặc thì nó béo ngon, còn các bạn thích ít béo thì dùng nước lỏng. Khoai môn thì mình dùng ở đây khoảng nửa củ thôi. Khoai môn này là khoai môn cao nó mới thơm, nó có cái chất bột á, ăn nó ngon hơn cái loại sáp. Nhưng thì mình có một cây xúc xích tươi cùng với thịt nạc xay ra sẵn nha, để chút nữa mình làm cùng với nhân. Gia vị thì có muối, hạt nêm. Còn bên đây là 1 muỗng canh dung đường. Rồi cho 250g bột gạo vào thau, 100g bột nếp cũng cho vô luôn, 1 muỗng canh dung đường nè, muối và hạt nêm cho hết vô, 600ml nước cốt dừa nha, các bạn cũng cho hết vô luôn. Cái phần gia vị mà mình nêm vào đây á, thì các bạn lường vừa vừa thôi, đừng có cho nó mặn quá nha, mặn quá không ngon đâu, nó vừa ăn vậy đó. Mình khuấy đều lên để cho bột nó tan ra hẳn. Cái bột gạo mà nếu không có cái loại hạt thì các bạn dùng cái loại mịn cũng được nữa, mình cứ khuấy cho nó tan. Một cây xúc xích tươi sắc ra nhỏ nhỏ, hoặc là nếu mà không thích xúc xích thì các bạn thay bằng lạp xưởng nha. Lạp xưởng cho vào bánh này nó cũng thơm ngon lắm á. Mình thích xúc xích thì cho xúc xích, hoặc là chả lụa cũng ngon luôn. Cái phần nhân này bánh thập cẩm thì tùy ý, có thể là xúc xích, lạp xưởng, chả lụa hoặc là tôm khô ngâm nở mềm. Hành lá mình dùng 1 cọng, gốc và lá luôn cũng sắc nhỏ nhỏ ra. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết, thì mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình nha. Nửa cái củ hành tây trắng cũng sắc ra nhỏ nhỏ luôn. Hành tây hoặc là hành tím kết hợp với tỏi cũng thơm, có hành tây thì mình dùng hành tây. Khoai môn nửa củ luôn cũng sắc ra lát mỏng mỏng, chút nữa mình sẽ sắc sợi lại. Khoai môn đừng có dùng nhiều quá, nó sẽ dễ bị mềm bánh ha. Còn các bạn dùng mà nó ít quá thì bột bánh nó hơi cứng, nên mình dùng ở đây nửa củ, khoảng 300g khoai môn là được rồi. Thì có thể tỷ lệ bột và khoai môn nó bằng nhau là bánh nó cũng ngon á. Rồi mình sắc sợi xong rồi cái sắc hạt lựu lại cho nó đều đều vậy nè. Đừng có nhỏ quá một chút các bạn hấp lên á, cái bánh nó hòa vào trong bột á, mình ăn nó không có cái mùi khoai môn, nên mình cũng sắc hạt vậy nó mới ngon. Rồi bắt cái chảo lên, mình cho dầu vào, tiếp theo là hành tây, sấy cho nó thơm lên cái, để lửa lớn luôn nha. Khi mà hành nó dậy mùi thì mình cho tiếp thịt nạc xay, mình xào đều lên cho thịt này nó săn thơm cùng với hành tây. Để lửa lớn thì nó không có bị dính chùm á, nó sẽ tơi rời. Xúc xích cũng cho vô xào luôn nha. Tiếp theo là khoai môn sắc sẵn hồi nãy nè, mình cho hết vô mình xào vậy á, tất cả các nguyên liệu của mình nó dậy mùi thơm lên, nó kết hợp với cái mùi hành á, nó thơm mà nó ngon. Còn không xào là nó không được thơm đâu, nên là các bạn đừng có bỏ qua cái bước xào này ha. Mình xào sơ cái xong rồi mình sẽ khuấy đều thau bột cho hết vào trong nhân luôn. Lúc này thì để lửa nhỏ thôi nha, khuấy đều, cái chảo nó đang nóng đó, các bạn đảo đều để cho bột và nguyên liệu khác đó nó hòa quyện lại với nhau. Đừng có để lửa lớn quá, nó dễ đóng đáy chảo lắm á, thì phần bột của mình nó dễ ốc trâu á. Mình đảo nhẹ qua cái chảo nó nóng là bột nó đặc nhanh lắm. Rồi tiếp theo cho hành lá vô luôn. Bột vậy là nó đã đạt rồi nha, nó có cái độ lỏng lỏng sệt sệt vậy là vừa đó. Mình tắt bếp luôn ha, đảo đều cho hành nó đều một cái nữa là được rồi. Mình dùng cái khuôn 26 nè, quét dầu để cho nó chống dính. Khuôn nhôm, khuôn inox á, thì nhớ quét dầu nó mới không dính nha. Còn như khuôn silicon á, thì không cần phải quét dầu, nó cũng không có bị dính đâu. Dàn bột ra cho nó mỏng, cho nó dàn đều cái khuôn vậy nè.
cái bề mặt nó hơi láng láng một chút, các bạn hấp ra cái bánh của mình nó đẹp hơn. Cái khuôn này á, cái độ dày của bánh là nó vừa, còn các bạn làm khuôn nhỏ hơn á, thì cái độ dày của bánh nó sẽ nhiều hơn ha. Cho vào trong cái nồi đem đi hấp, nhớ bắt sẵn nước sôi. Bánh này thì mình hấp nửa tiếng nha, tính từ lúc nước sôi và hấp ở mức lửa trung bình. Đủ thời gian là bánh nó chín. Bây giờ mở nắp ra ha, rồi các bạn sẽ lấy cái khuôn ra. Mình chờ cho bánh nó nguội á, nó mới không có bị dính khuôn. Thơm bát ngát luôn á. Để yên ở đây cho nó nguội hẳn. Khi mà bánh nó nguội hẳn rồi á, thì nó chóc lóc khỏi cái khuôn nó không có dính, mà cái bánh của mình nó cũng dẻ và ngon hơn lúc còn nóng. Làm bánh hấp mà có nước cốt dừa thì các bạn nhớ để cho nó nguội nha, bánh ăn nó mới ngon, nó dậy cái mùi thơm nước cốt dừa và cái vị béo đó. Bánh càng hấp dẫn hơn, ăn nóng thì nó hơi mềm chút. Mình sẽ dùng cây dao khía này mình sắc ra nhìn cho nó hấp dẫn một chút ha, nó đẹp mắt. Bánh đúc mặn thập cẩm. Làm kiểu này nhanh gọn lẹ mà ăn ngon nữa, để 2 ngày nó cũng không có bị cứng đâu. Kết hợp với bột nếp, bánh của mình nó sẽ dẻo ngon so với bột năng, nên hôm nay mình sẽ dùng bột gạo và bột nếp cho cái công thức này. Bánh ngon xuất sắc luôn á, mềm mềm, dẻo dẻo, dai dai, mặn ngọt, thơm khoai môn nữa. Bánh nào mà mình thấy kết hợp với khoai môn á là nó thơm. Có cái tinh bột của khoai môn cao và quyện vào trong bột, nó cũng có cái độ bùi bùi, nó ngon lắm. Đơn giản mà ngon miệng, nhanh, dễ làm, thì ai cũng làm được thành công cái món bánh ngon này luôn á. Ai mà thích mặn mặn á, mà béo béo á, thì đừng có bỏ qua cái món bánh đúc khoai môn này nha. Kiểu thập cẩm á, thì mình thấy ăn nó ngon, nó không ngán. Còn so với các bạn làm bánh ngọt á, thì ăn nó ngon lắm nhưng mà rất là dễ ngán, mình ăn không có được nhiều. Còn cái bánh mặn này á, có thể ăn no luôn. Các bạn có thể kết hợp với thêm nước mắm chua ngọt nè, một ít rau thơm, dưa leo rồi đó, ăn thay bữa cơm luôn á, ngon lắm các bạn. Mình làm một dĩa luôn, no nê căng bụng, khỏi cần phải nấu cơm. Bữa nào mà ngán ăn cơm hoặc là làm biếng nấu á, thì các bạn cứ làm một cái mâm bánh này đi. Làm không có khó đâu, mà lại ngon miệng. Chan thêm nước mắm vô á là xuất sắc luôn. Dẻo, thơm, béo, bùi, mặn mặn, ngọt ngọt. Có thêm tôm khô vô nữa nó càng thơm hơn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã luôn theo dõi ủng hộ kênh. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình nha. Và bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.